rể Duy Khánh sánh duyên cùng với cô dâu Bích Phấn. Lời đầu tiên cho phép MC Quang Toản và MC Thùy Trang xin được gửi tới toàn thể quý vị anh chị và các bạn lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Và có lẽ đến giây phút này đây, không để quý vị và các bạn phải đợi chờ thêm một giây phút nào nữa, chúng ta hãy cùng với chúng tôi sẽ cùng hướng chọn tầm nhìn của mình về phía cánh cổng hôn chữ cưới ngày hôm nay để cùng chào đón hai nhân vật chính đẹp nhất, dạng người nhất, hạnh phúc nhất không ai khác, đó chính là chú rể Duy Khánh sẽ cùng nắm chặt tay cô dâu Bích Phấn tiến lên lễ đài tình yêu để ra mắt tới toàn thể quý vị. Một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón cô dâu chú rể. Xin mời. Anh chưa có vợ, em chưa có chồng, anh về nhắn nhủ tơ hồng, sao duyên chưa kịp kẻo lòng nhớ thương. Và ngày hôm nay chú rể cũng đã tự hào nắm tay cô dâu và nói rằng từ giây phút này trở đi, hãy nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn đời đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Vâng, thưa quý vị thân mến, như vậy là trên sân khấu tình yêu ngày lúc này đây là sự hiện diện hình ảnh đẹp nhất, hạnh phúc nhất của hai nhân vật chính của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Thì thưa quý vị thân mến, cô dâu chú rể để đứng bước đến đỉnh vinh quang như ngày hôm nay thì không thể thiếu được các đấng sinh thành. Sau đây tôi xin được trân trọng giới thiệu về bên gia đình nhà trai có bố Lò Văn Mới, mẹ Lò Thị Trung là thân sinh phụ mẫu của chú rể đẹp trai Duy Khánh cũng sẽ bước lên sân khấu tình yêu để đứng cạnh con trai yêu quý của mình. Một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón bên gia đình nhà trai. Xin mời. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, và kết tình tham gia với phái đoàn họ nhà trai, ban tổ chức xin được trân trọng kính mời phái đoàn họ nhà gái có bố Lò Văn Tuân và mẹ Lò Thị Quyên là thân sinh phụ mẫu của cô dâu Bích Phấn xinh đẹp cũng sẽ bước lên sân khấu hạnh phúc ngày hôm nay để cùng diện kiến ra mắt tới toàn thể quý vị. Vâng, xin mời. Thưa quý vị thân mến, như vậy là trên sân khấu tình yêu ngay lúc này đây đã có mặt đông đủ hai bên gia đình thông gia và hai nhân vật chính của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay, đó chính là những người đã đem lại lý do mà tất cả chúng ta đang có mặt tại hôn trường cưới ngày hôm nay. Và đúng là các cụ ngày xưa không có nói một câu lời chào thì phải cao hơn mâm cỗ, phải không ạ? Và để cảm ơn cảm tạ tới toàn thể quý vị, xin mời đại gia đình của chúng ta sẽ cùng dành một cái cúi đầu thay cho lời chào tới toàn thể quý vị. Một lời chào, xin mời. Chẳng qua lại trai Duy Khánh này cho nên gặp hết quen quắp gần này hình quen cần qua điện thoại Facebook Zalo thôi. Xin nông Bích Phấn trắng hẹn trai Duy Khánh phải có chờ info. Trai Duy Khánh số tác bản nửa trắng sửa bóc hồ lúc qua sửa bạt bà lúc này khẩy tù hơn ao bay in. Cho nên trai Duy Khánh trắng bầu phí ổng liệp mương, bầu phí phương liệp nằm, bầu phí nội ổng kiếu đỉnh mương, bươn trắng bay po lào, xào trắng ma po báo, lẩy po cắn liều sòng xài tà tít cần số nên trắng kiểu, lẩy quam chu chay trắng len sú ảo, lẩy quam báo quam xào nhưng trắng tô sú me, po me cờ trắng hàng trắng banh trắng cái hua hở bay, cái này hở khẩn, dệt sầu ảo dệt nuôi té ngoa té sơn leo, ở tăng phú tăng già cờ bớt chế bớt chảnh sang tăng tá tăng nay cờ trắng bít nả canh, bánh hồ tràng hở nòng Bích Phấn nỉ, mà bên bên trai Duy Khánh tác mặt nửa, hay cả hà lẩy mười lý bên trần mười sắn bên chép. Tóc phú tăng ra cờ trắng kiếm mắt hà lầy trắng dây sòng sán ban khẩu cảm ơn số mải số em và mẹ phi nòng bàn tở na nừa họ ẩu cằn thấy lắm nừa sửa đi vì hồ kiềng ẩu cằn bốt vía bác cằn mắt tủm mắt tôm mà bó lù xoàn làn trời sòng tay hơn sông khỏi cờ bất biết sàng hơn xưa so phép tăng nà hở sòng phái châu hơn so cho cả số mải số em và mẹ phi nòng phơi cửa hảo trên mẩn dân dây kín phá tay mà gần rú lý sang nọc yềng rú xiềng sang tà bên rú rền sang nằm bó phụ lơ PK này màn ngân hán phụ lơ khai quán này màn ngân kèo phở rút nóng lốc nóng vào bà nhớ phở rút na lông nam màn cáp cuồng tích cầm phải in vé số là chúng sang sam tỷ nó số 7 số bên bà mẹ phi nong nữa. Vâng, quý vị thân mến, chú rể Duy Khánh và cô dâu Bích Phấn họ gặp nhau trong một ngày thật đặc biệt và cứ tưởng đó chỉ là một cuộc gặp gỡ bình thường, nhưng định mệnh đã đưa họ đến với nhau bằng sự rung động của con tim, bằng sự nhung nhớ của cảm xúc và bằng sự bình yên mỗi khi bên cạnh nhau. Và để rồi họ đã nhận ra rằng đây chính là một nửa mà họ đã tìm kiếm từ rất lâu. Họ đã quyết định nắm chặt tay nhau, chèo lái con thuyền tình yêu đi đến bến bờ hạnh phúc. Và đám cưới ngày hôm nay chính là minh chứng cho tình yêu đó. Tình yêu của cô dâu chú rể đã tạo nên một bức tranh tình yêu đầy màu sắc và sâu lắng. Vâng, thưa quý vị thân mến, hôm nay ngày lành tháng tốt, gia đình nhà trai long trọng tổ chức lễ thành hôn cho chú rể Duy Khánh sánh duyên cùng với cô dâu Bích Phấn trong buổi trưa ngày hôm nay. Được sự tác hợp vun vén của hai bên gia đình cũng như chính quyền địa phương cho phép, với sự hiện diện có mặt đông đủ của toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay, Thùy Trang ơi, chắc có lẽ đến giây phút ở đây không để quý vị và các bạn phải đợi chờ thêm một giây phút nào nữa, cho phép ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng tuyên bố lễ thành hôn trong năm hạnh phúc của chú rể Duy Khánh, cô dâu Bích Phấn chính thức được bắt đầu. Một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chúc mừng hạnh phúc cho quý vị.
Vâng, xin được trân trọng cảm ơn những tràng pháo tay của toàn thể quý vị rất nhiều. Những tràng pháo tay của toàn thể quý vị đã làm niềm hạnh phúc nhân đôi cho hai nhân vật chính của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, thưa quý vị thân mến, thì ban tổ chức tôi sẽ được vinh danh những món quà thật ý nghĩa mà bên gia đình đã trao bởi cho cô dâu và chú rể ở bên gia đình. Xin được trân trọng cảm ơn món quà của bác Thành Kiên, trân trọng cảm ơn món quà của gia đình cậu Tưởng Quang, trân trọng cảm ơn món quà của dì Tiên Tiếp, trân trọng cảm ơn món quà của dì Vương Điền, cảm ơn món quà của cậu Quân Binh, cảm ơn cô Diên Hòa, cảm ơn món quà của cô Nhanh Vinh, cảm ơn món quà của gia đình chú Cao Hảo. Vâng, một lần nữa chúng ta hãy cùng vang lên một tràng pháo tay thật lớn để cùng vinh danh những món quà này ạ. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và tiếp theo chương trình ngày lúc này đây, xin mời quý vị hãy cùng tiếp tục hướng trọn tầm nhìn của mình lên sân khấu tình yêu. Chúng ta sẽ cùng chứng kiến cô dâu chú rể cùng di chuyển về tháp rượu tình yêu để tiến hành nghi thức rót rượu song vanh. Trân trọng kính mời. Vâng, cùng với sức mạnh tình yêu của mình và một bản lĩnh của người đàn ông và bàn tay khéo léo của mình thì xin là trân trọng kính mời chú rể Duy Khánh sẽ cùng mở khóa chai rượu song vanh đầu tiên. Nghiêng về phía trước 45 độ và hãy lắc thật mạnh lên nào chú rể ơi. Vâng ạ, quý vị thân mến, chúng ta sẽ cùng nhau chờ đợi giây phút hồi hộp này. Vâng ạ, rất tuyệt vời. Xin là trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ cùng tay trong tay dắt lên tháp đinh hạnh phúc của mình. Kính thưa quý vị thân mến, khi vừa nãy MC Quang Phản và MC Thủy Trang có đi ngang qua cánh cổng hôn trùng cưới, cũng đang nghe chú rể Duy Khánh nói thầm bên tai cô dâu Bích Phấn rằng: em như một chén rượu đào, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu thưa quý vị thân mến, đúng là đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Xin mời cô dâu chú rể rót một nửa lên tháp ly tình yêu và một nửa sẽ cùng dành cho 6 chiếc ly phía bên dưới đi ạ. Vâng ạ, thưa quý vị thân mến, cô dâu và chú rể để bước lên được đỉnh vinh quang trong buổi trưa ngày hôm nay thì đúng thật là không thể quên được công ơn sinh thành, công ơn dưỡng dục, công ơn dạy dỗ của những người làm cha, những người làm mẹ. Và để tỏ lòng hiếu kính của mình tới hai bậc cha mẹ thì xin là trân trọng kính mời chú rể Duy Khánh sẽ nâng 2 ly rượu kính lên bố mẹ vợ và cô dâu Bích Phấn sẽ nâng 2 ly rượu kính lên bố mẹ chồng. Vâng ạ, xin là trân trọng kính mời. Và xin mời hai bên bố mẹ sẽ cùng đón nhận những tình cảm của con của mình. Và 2 ly còn lại xin mời hai bạn sẽ cùng nâng 2 ly rượu hạnh phúc của mình và trở về vị trí ban đầu. Và ngay sau đây xin mời quý vị hãy cùng hướng ánh nhìn của mình lên sân khấu tình yêu. Chúng ta sẽ cùng chứng kiến khoảnh khắc hạnh phúc nhất, lãng mạn nhất và cô dâu chú rể sẽ cùng tiến hành nghi thức uống rượu ra bôi. Xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng tiến về phía trước một nửa bước và sẽ cùng quay mặt vào nhau, cùng đan tay nhau, cùng nhấp lên ly rượu hạnh phúc của hai em để minh chứng cho tình yêu của hai em với sự chứng kiến của quý vị quan khách trong buổi trưa hôm nay. Vâng ạ, xin mời ạ. Và để gắn kết tình nghĩa thông gia, xin mời hai bên gia đình thông gia sẽ cùng tiến lại gần nhau, chạm ly gắn kết tình nghĩa thông gia. Vâng ạ, một lần nữa ban tổ chức xin được kính chúc cho hai bên gia đình từ nay đã có dâu hiền diệt hảo. Xin được chúc cho tình nghĩa thông gia sẽ càng gắn bó bền chặt keo sơn. Và đặc biệt xin được kính chúc cho chú rể Duy Khánh và cô dâu Bích Phấn 100 năm duyên thắm má kề, 100 năm hạnh phúc không hề đổi thay. Thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay chúng ta cùng trở về đây cùng chúc một lý do, đó chính là để cùng chúc mừng hạnh phúc cho hai nhân vật chính. Ban tổ chức xin là trân trọng kính mời toàn thể quý vị quan khách, chúng ta sẽ cùng rót vào chén rượu của mình thật đầy và rất thật cao và sẽ cùng hò vang với đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi, được không ạ? Chúng ta sẽ cùng hô 1, 2, 3 xô, 2, 3 xô, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc, được không ạ? Những người thân, những cái bạn của cô dâu và chú rể đó ạ. Quý vị ơi, 1, 2, 3 Số 2, 3 số 2, 3 chúc mừng hạnh phúc. Xin mời. Vâng ạ, một lần nữa xin được thay lời hai bên gia đình và đỡ lời cho cô dâu và chú rể. Xin được trân trọng cảm ơn những tình cảm quý báu của toàn thể quý vị quan khách đã cùng nhau bớt chút thời gian vàng ngọc của mình cùng trở về đây chúc mừng hạnh phúc, chúc tương lai cho cô dâu và chú rể được thành công tốt đẹp.